sơ vụ án chữ T, chuyện từ Tattle. Hồ sơ vụ án. Đây không phải là một vụ án như thường lệ. Ngày nộp hồ sơ, trước đây và không bao giờ. Địa điểm, phức tạp. Đối tượng, tôi và một số người khác. Thực thể, tôi và những thứ khác. Vậy là chủ thớt này hiện không có ở nhà. Mặc dù tôi cảm thấy bạn có thể đã đoán ra rồi. Tôi không giết cậu ấy hay làm gì với cậu ta cả. Hiện tại cậu ta đang đi đây đi đó, chuẩn bị chuyển đi hoặc làm những việc mà không phải ở nhà. Dù sao thì tôi viết bài giới thiệu nhỏ này ở đây để... thì làm quen trước khi hỏi đáp. Tôi xin lỗi vì đã phá vỡ kịch bản thông thường ở đây, nhưng tôi hứa sẽ chỉ có thêm một vài câu chuyện như thế này nữa thôi. Nói thật với bạn là tôi sẽ không tiết lộ bản thân với các bạn hay chủ thớt trong một khoảng thời gian, vì vậy tôi xin lỗi vì sự phá vỡ giao thức này. Đến giờ kể chuyện đây. Có hai cậu bé, hai người bạn. Hai cậu bé thường được nhìn thấy ở cạnh nhau, gắn bó với nhau nhưng người ta vẫn nói. Một người là trí thức, một nhà tư tưởng, một người giải câu đố. Người kia là một nhà thám hiểm, tò mò đến mức hay mắc những sai lầm và can đảm. Giữa hai người họ mà nói, họ là cặp đôi hoàn hảo, không thể bị đánh bại, không thể bị phá vỡ. Họ dành thời gian phiêu lưu qua những khu rừng, qua thị trấn, qua bất cứ thứ gì họ tìm thấy và không có gì có thể phá vỡ được mối quan hệ của họ. Mặc dù có một người vẫn có thể thử thách nó, người cha xuất hiện, cay nghiệt, một người đàn ông xấu xa với công việc tồi tệ và vấn đề về rượu. Không có gì mới mẻ, nhưng cũng chẳng có gì đẹp đẽ. Ông ta đáng ghét và độc ác với tất cả mọi người, bao gồm cả tình bạn, tình anh em bền chặt và đẹp đẽ của con trai mình. Hắn đánh đập hai đứa trẻ đến bầm tím xương sườn, cô lập chúng mà không quan tâm đến cảm xúc của chúng. Tuy nhiên, hai cậu bé vẫn là những người bạn thân nhất. Cẩn trọng quanh người cha như vậy, hai cậu bé vẫn giữ được sự trong sáng của chúng. Một ngày nọ, hai cậu bé tình cờ phát hiện ra thứ gì đó khi lục tung căn gác mái. Kẻ vô danh xuất hiện. Ác độc, hung hiểm. Kẻ vô danh tha mạng cho hai cậu bé để làm quen hơn với ngôi nhà và những người ở đó. Người cha, hai đứa nhóc và một người nữa. Đó là người mẹ, người phục tùng. Bà ấy sẽ rùng mình trước sự đụng chạm và tính cách ghê tởm của người cha. Bà là người mang trong mình nỗi xấu hổ thầm lặng. Kẻ vô danh vẫn tiếp tục ở trong nhà để trông chừng cha và mẹ, cũng như trở thành người bạn tưởng tượng của bọn nhóc. Nó là kẻ thao túng và lên kế hoạch, chờ đợi thời cơ và hút cạn năng lượng của họ. Cuối cùng, kẻ vô danh bắt đầu gây rối trong gia đình. Nó sẽ bất chợt va vào ai đó trong nhà, hoặc giấu đồ vật, làm vỡ cửa sổ, hoặc để lại xác chết của những con vật mà nó đã giết xung quanh nhà. Lúc đầu, hai cậu bé đã bị đổ lỗi cho việc đó và bị phạt. Nhưng sau đó, người cha và mẹ bắt đầu nhận thấy những sự kiện xảy ra ngay cả khi các cậu bé không ở nhà hoặc đang ở trường. Một người diệt côn trùng đã được gọi đến, nhưng đã không tìm thấy gì cả. Cảnh sát cũng được gọi đến, nhưng kết quả thì họ cũng không thể giúp được gì. Rồi đến một thám tử vào cuộc, một người rất có trách nhiệm. Thám tử đã từng chứng kiến những điều không thể giải thích bằng logic. Ông đã phá giải những vụ án tưởng chừng như không bao giờ có lời giải trong nhiều năm. Thật sự, ông là bậc thầy trong lĩnh vực của mình, kết hợp vững chắc giữa thực tế và khả năng chấp nhận những nguyên nhân phi thường. Ông nhanh chóng loại bỏ khả năng do động vật hay kẻ đột nhập và bắt đầu phỏng vấn cha, mẹ và hai cậu bé. Thám tử đã nhanh chóng phát hiện ra kẻ phản diện chính là người cha. Ông không hứng thú gì trong việc giúp đỡ người đàn ông này, nhưng cuối cùng công việc vẫn là công việc. Ông cố gắng nói chuyện với người mẹ về vấn đề này, nhưng bà không muốn dính dáng gì đến những câu hỏi của ông và nhanh chóng thu mình lại. Rồi ông ta đến để thẩm vấn hai đứa trẻ. Ông ta biết rằng hai đứa nhóc luôn ở quanh đây là vì bố mẹ chúng luôn đi làm cả ngày và chúng sợ phải ở một mình. Thám tử cũng biết về người bạn tưởng tượng của chúng. Ông ta biết được cách nó luôn hiện diện và luôn theo dõi gia đình và cả những bình luận đáng lo ngại mà nó sẽ đưa ra. Thám tử đã xem xét những thông tin mà ông ta có và đi đến một số kết luận khác nhau. Người cha là nguyên nhân của tất cả hoặc hầu hết những chuyện này. Hoặc người mẹ cuối cùng đã hành động do cảm xúc kìm nén. Hoặc người bạn tưởng tượng của hai đứa nhóc bằng cách nào đó phải chịu trách nhiệm. Như số phận đã sắp đặt, cả ba kết luận của ông ta đều đúng theo cách này hay cách khác. Một buổi tối,
thám tử quyết định ở lại muộn hơn để điều tra các khu vực ít được lui tới trong ngôi nhà. Kẻ vô danh không hài lòng với cuộc điều tra đột ngột diễn ra trong lãnh địa của mình và quyết định chiếm lấy cơ thể của người có sức kháng cự yếu nhất. Đó là người mẹ. Nhiều năm chịu đựng những trận đòn và sự hạ thấp nhân phẩm đã khiến sức khỏe tinh thần của bà xuống mức thảm hại. Và kẻ vô danh tận dụng điều đó để chiếm lấy cơ thể bà. Hắn sau đó đã dùng bà để tấn công thám tử, cố gắng siết cổ ông ta đến chết. Tuy nhiên, người cha đã bước vào và khi chứng kiến cảnh này, ông ta đã tung ra một cú đánh mạnh vào cơ thể yếu ớt của người mẹ. Sau đó, gã ta mất kiểm soát trong cơn giận dữ thường trực và bóp nghẹt người phụ nữ. Cuối cùng, cha đã kết liễu cuộc đời của mẹ và trục xuất kẻ vô danh ra khỏi cơ thể bà. Thật trớ trêu khi một gã đàn ông tồi tệ như người cha lại cứu được thám tử. Hai người đàn ông đã đưa ra một thỏa thuận rằng người cha và hai đứa con trai sẽ rời khỏi thị trấn và định cư ở nơi khác. Trong khi thám tử sẽ tìm hiểu sâu hơn về lý do khiến người mẹ phát điên và khám phá những điều bí ẩn. Và thế là cậu bé kia bị bỏ lại phía sau mà không một lời tạm biệt, tự hỏi điều gì đã xảy đến với người bạn của mình. Đó là nơi chương này kết thúc, nhưng không phải là kết thúc của câu chuyện này, chỉ là nguồn nhiên liệu cho ngọn lửa tò mò của các bạn mà thôi. Tôi biết tất cả các bạn đều đọc gián tiếp hồ sơ vụ án. Tôi đã đọc những gì các bạn gửi cho chủ thớt. Tôi biết các bạn muốn nhiều hơn nữa. May mắn thay, tôi thấy việc giải trí cho bạn cho đến giờ là phù hợp với nhu cầu của tôi, nhưng hãy nhớ điều này. Đây không phải là một trò chơi giải đố thế giới thực mà các bạn tình cờ phát hiện. Điều này vượt xa bất kỳ khuôn mẫu văn hóa kinh dị nào mà bạn có thể nghĩ No Sleep đang nắm giữ. Chủ thớt không phải là người đầu tiên tình cờ gặp phải các tác phẩm của tổ chức 440, nhưng cậu ấy là người đầu tiên có được toàn bộ bức tranh. Bạn có thực sự biết được bao nhiêu trong số những câu chuyện này là các bản tường thuật hay là hồi ức về các hiện tượng siêu nhiên không? Hay bao nhiêu trong số những tác giả này đã được trả tiền hoặc bị đe dọa để họ hành động như thể họ đã viết những câu chuyện đó? Không phải ai trong tổ chức cũng chỉ gửi một đặc vụ đi để giết người, hối lộ và đe dọa thực sự giúp giữ mạng cho nhiều người hơn. Tôi ở đây vì có người phải giữ chủ thớt theo đúng lộ trình. Chủ thớt ở đây để chia sẻ những điều này với người khác và với bạn. Bạn đây để đọc và ghi nhớ. Bây giờ đến phần hấp dẫn mà bạn rất thích. Tôi ở đâu đó trong những câu chuyện này. Có thể là trong câu chuyện này, có thể là trong một trong những câu chuyện trong tương lai, nhưng tôi ở trong đó. Có thể có cả chủ thớt trong đó và cậu ấy cũng có thể không. Cậu ấy có thể là cả hai. Tôi có thể ở lại thêm một chút để thăm dò và điều tra, nhưng rồi cuối cùng chủ thớt cũng phải về nhà và sẽ phát hoảng vì chuyện này. Ồ, và tên tôi là Tattle. Tái bút. Bây giờ tôi sẽ rời đi để chủ thớt không phải chạm mặt với tôi. Hẹn gặp lại lần sau. Chủ thớt đây, hiện tại ở chỗ tôi gần 10 giờ tối rồi. Có thể tôi sẽ quay lại sau vài giờ nữa, sau khi tôi lướt qua tất cả các bình luận này. Tôi không chắc nữa. Dù sao thì peace out.